Liệu mình có ân hận khi quyết định ở Pokhara thêm một ngày, trong khi đây là thủ đô trekking mà mình lại không trekking? Siêu đẹp luôn, nhưng mà đúng là phải có nắng thì núi mới nhìn thấy rõ khi thế kia. Còn nếu mà không có nắng thì chắc là mọi thứ đều chìm trong màn sương mù mà thôi. Trong ngày cuối này, chỉ với đi bộ, mình có thể khám phá thêm bao nhiêu điểm thú vị. Hiện giờ thì mình đang đứng ở gần đỉnh của Lovely Hill, cái đồi đáng yêu. Tuy nhiên thì mình nghĩ là mình sẽ không leo lên tiếp nữa vì mình không kịp thời gian. Và có điều gì đặc biệt đang chờ mình không? Trên review thì điểm khá là cao, nên là mình cũng hy vọng là mình sẽ ăn được cái món này ngon. Mời các bạn cùng dõi theo ngày cuối của mình ở Pokhara nhé. Hi, xin chào các bạn, lại là Noah đây. Hôm nay là ngày cuối cùng của mình ở Pokhara. Chứ các bạn có thể thấy thì mình cũng hơi bị viêm họng mất rồi, bởi vì là có thể là do hôm qua đi gặp nhiều cái gió lạnh các kiểu ấy, nên chắc là bị cảm lạnh. Nhưng mà thôi cũng không sao cả, hôm nay cũng là buổi cuối rồi. Mình dự định là sáng nay thì mình sẽ đi lượn lờ xung quanh để xem có cái gì thú vị nữa. Còn buổi trưa chiều sau khi mà trả phòng thì mình sẽ ra hồ và chèo thuyền. Đấy là dự kiến là như thế. Còn không biết có cái gì phát sinh hay không. Ngày hôm nay mình cũng muốn đi bộ để quan sát đời sống bình thường của người dân Nepal xem thế nào. Điểm mình định đến đầu tiên có tên là Lovely Hill. Lovely Hill, nghe cái tên thật đáng yêu đúng không các bạn? Khoảng cách thì chỉ có 4 km từ trung tâm thôi. Theo review mình đọc được thì đỉnh đồi có thể ngắm toàn cảnh Pokhara và dãy Himalaya dù không hề phải đi xa. Có vẻ cũng đáng để đi đấy. Có cô này cũng có cái gùi giống y chang đồng bào Tây Nguyên của mình này. Hình như các cái vùng núi sẽ có rất là nhiều điểm tương đồng thật. Thành phố này rất là đẹp, nhà cửa xây dựng đồng bộ, nhiều khi có cả chim làm tổ canh nhà. Đi ra cái con đường lớn này là đã có thể nhìn thấy dãy núi tuyết Himalaya đằng xa rồi. Chỉ cần đi bộ thôi mà đã có thể mãn nhãn thế này rồi. Ồ, hôm nay là chủ nhật mà sao trường học này vẫn hoạt động nhỉ? Ở bên trong thì các bạn học sinh đang tập thể dục. Cảnh này trông rất quen, giống y như Việt Nam vậy, chỉ khác mỗi đồng phục thôi. Theo Google thì giờ chỉ còn 800 m nữa là tới Lovely Hill rồi. Cơ mà ở đây có công trường xây dựng đang chặn ngang đường, giờ mà còn đi về nữa thì tiếc lắm. Không, nhất định là phải có đường khác để lên đồi. Sau một hồi thì mình tìm thấy đường khác. Đường này chắc là sẽ phải đi dài hơn, nhưng mà ít ra là không bị chặn. Hơn nữa nó lại là đường nhựa. Đoạn này lên đồi nếu mà có xe máy thì rất là dễ đấy. Thôi coi như là tập đi trekking. Từ lưng chừng đồi là đã có thể ngắm được toàn cảnh Pokhara rồi. View này rất là đáng để đi đúng không nhỉ? Bây giờ mà mình muốn lên trên đỉnh ý, thì không còn đường nhựa nữa rồi, chỉ còn những cái lối mòn nhỏ nhỏ này thôi. Và tất nhiên là sẽ không còn định vị nữa vì nó không còn chính xác, nên tất cả sẽ dựa vào trực giác của mình. Hiện giờ thì mình đang đứng ở gần đỉnh của Lovely Hill, cái đồi đáng yêu. Tuy nhiên thì mình nghĩ là mình sẽ không leo lên tiếp nữa vì mình không kịp thời gian. Bây giờ đã là 11 giờ rồi, 12 giờ mình sẽ phải trả phòng. Nếu mà mình đi bộ nhanh về thì vẫn kịp, nhưng mà chẳng nhẽ là giữa chừng rồi lại đi về. Wow, có đại bàng thi thoảng bay sát đầu mình luôn. Ở trên cao này không khí rất mát mẻ mặc dù vẫn đang nắng. Mình cảm giác như kiểu là rất gần với các cái dãy núi cao vậy. Chỉ cần một cái ngọn đồi nho nhỏ đáng yêu thế này thôi cũng đã có một cái góc nhìn rất mới về cuộc sống rồi. Tuy nhiên thì nhìn dãy Himalaya đằng xa quá đẹp nên là mình không thể kiềm lòng được và vẫn leo lên tận đỉnh. Thôi thì lát về mình sẽ cố gắng chạy vậy. Hy vọng là vẫn về kịp để check out. Đằng sau mình chính là dãy Himalaya và từ đây các bạn có thể nhìn thấy được toàn bộ cảnh của thành phố Pokhara ở phía dưới. Siêu đẹp luôn. Từ đây khiến cho mình hiểu tại sao Pokhara lại được coi là cánh cổng tới dãy Himalaya. Nó không chỉ là điểm xuất phát cho các tour trekking mà bản thân nó cũng là một cái điểm đến tuyệt vời rồi. Dãy Himalaya ở phía xa thì như một cái bức tường, ở trên là tuyết trắng bảo vệ cái thung lũng này. Nếu mà có dịp thì lần sau mình sẽ quay lại Pokhara để đi trekking. Và bây giờ thì là 11 giờ 15 phút. Liệu mình có kịp trả phòng đúng giờ không?
A few moments later. Sau một hồi chạy như bay thì mình vẫn về kịp khách sạn, kịp tắm sơ, check out và bây giờ đang ngồi ở một nhà hàng để ăn trưa. Cái nhà hàng Pandi này ở ngay gần khách sạn của mình thôi. Hơi ngại bởi vì hóa ra bọn mình là khách duy nhất. Quán này chắc là của gia đình thôi, trang trí rất là đơn giản nhưng mà ấm cúng. Vì bụng dạ mình không được tốt cho lắm ấy, nên là mình quyết định là ăn cơm rang gà cho an toàn. Ăn xong mà trời thì vẫn còn quá nắng. Ra hồ chơi lúc này chắc chắn là không phải là một trải nghiệm thú vị. Nên là mình quyết định vào một cái quán cà phê hoặc quán sinh tố nào đó thì bắt gặp lại cái quán này. Hôm trước mình đã uống sinh tố rồi cho nên hôm nay mình lại chọn lựu. Phải công nhận là lựu ở đây rất là ngon, chứ như ở Việt Nam của mình thì chẳng mấy khi mình uống đâu. Hóa ra là thanh long thì họ nhập từ Việt Nam. Đấy. Mình định ngồi lâu một chút nhưng mà xem ra cũng không tiện. Gần 2 giờ chiều, trời cũng không còn quá nắng. Bọn mình sẽ dạo chơi trên hồ Phe Hoa. Từ quán sinh tố chỉ cần đi bộ vài phút là đến bến thuyền. Hồ Phe Hoa là trái tim của Pokhara, hồ nước ngọt lớn thứ hai của Nepal với diện tích gần 600 ha. Nhưng mà con số thì không nói lên được vẻ đẹp, cho nên là bây giờ mình sẽ đi ngắm cái cảnh của cái hồ này. Trên đường đi thì mình thấy xe buýt đưa đón học sinh. Có lẽ hôm nay mấy bạn nhỏ cũng được đến đây chơi giống như mình vậy. Lòng vòng mãi mình mới tìm thấy được nơi bán vé. Ở đây có cái bảng giá công khai với khá nhiều lựa chọn. Tự chèo thuyền nửa ngày, chèo thuyền cả ngày, rồi thuê thuyền có người chèo. Giờ mình đã lên thuyền. Thực ra thì người ta cũng không đưa vé gì cả. Giá vé đi thuê cả một cái thuyền này tối đa là khoảng 4 người ấy, sẽ là 900 kèm theo một người lái thuyền một giờ. Cái áo phao này là họ treo luôn ngay trên bờ ấy, thì mỗi người lấy một cái. Mình nhìn chung thấy áo phao cũng được, không bẩn như kiểu là những cái áo phao ở chỗ khác. Sẽ có bạn hỏi là tại sao không tự chèo cho thú vị. Một là mình nhớ lại cái cảm giác hồi ở El Nido mình đã chèo thuyền kayak và nó quay lòng vòng các bạn ạ. Thứ hai nữa là mình cũng muốn thư giãn hoàn toàn. Và nếu đến đây thì bạn sẽ tự chèo thuyền hay là thuê người chèo. Hôm nay thời tiết rất đẹp, có thể nhìn thấy dãy Annapurna với cái đỉnh đuôi cá rất là rõ. Cái đỉnh núi đằng xa xa đấy là cao gần 7.000 mét so với mực nước biển. Nếu như mà ai mà giỏi chụp ảnh ý, thì có thể chụp dãy Himalaya phản chiếu hoàn toàn trên mặt nước. Như vậy là mình sẽ có 2 dãy núi, một dưới nước và một ở trên trời. Thú vị là ngoài thuyền của mình thì còn có những cái kiểu thuyền khác. Ví dụ ở đây có thuyền đạp nước. Thuyền này thì có 2 người đạp chính, trông khá là vui và có lẽ là sẽ đỡ tốn sức hơn là đi thuyền kiểu của mình. Gần giữa hồ là có một hòn đảo nhỏ và càng đến gần thì nó càng rõ. Đó chính là đảo Parahim, điểm đến chính trong cái chuyến đi này. Gần tới đảo là đã nghe thấy tiếng chim bồ câu rồi. Bác chèo thuyền cho mình 20 phút để chơi ở trên đảo. Lên trên này không gian mát mẻ, tĩnh lặng và rợp bóng cây. Để mình ra trêu bồ câu một tí nhé. Siêu nhiều bồ câu luôn. Lý do bồ câu tụ tập ở đây chính là bởi vì người dân đang cho ăn. Cảnh này rất là giống với mấy nơi ở Myanmar mà mình từng đi. Ở trên đảo này chính là một cái điểm lý tưởng để chụp ảnh, một cái góc 360 độ với cả là núi, nước và cả một cái không gian rất linh thiêng. Siêu đẹp luôn, nhưng mà đúng là phải có nắng thì núi mới nhìn thấy rõ như thế kia. Còn nếu mà không có nắng thì chắc là mọi thứ đều chìm trong màn sương mù mà thôi. Tuy nhiên đi cái giờ này thì phải nói là nóng. Ngôi đền trên đảo này tuy nhỏ nhưng mà rất linh thiêng. Theo mình tìm hiểu trước thì đền thờ nữ thần Duka, nữ thần của sức mạnh và sự bảo hộ. Và vèo một cái cũng đã đến lúc bọn mình quay trở về.
Trên đường về thì mình thấy rất là nhiều chim lớn, tuy nhiên thì thi thoảng mình mới quay được thôi. Những cái chú chim này chắc là đi bắt cá hay sao đấy, nên là lao lên lao xuống rất là nhiều. Thực sự 1 giờ đã trôi qua rất nhanh và mình đã quay trở lại bến thuyền. Cảm giác cực kỳ thư thái luôn. Lúc này thì mình đã hiểu vì sao hồ Phewa được coi là linh hồn của Pokhara. Ở ven hồ có hoa đào nở này. Nhìn giống hệt như là đào phai ở Việt Nam vậy. Như vậy là mình đã đi lên trên tới bờ, kết thúc trải nghiệm quanh hồ Phewa. Đây cũng là một cái trải nghiệm thú vị mà bạn nào đến đây thì nên thử. Từ hồ Phewa đi về, mình thấy có tiếng chuông. Và đi gần hơn thì phát hiện ra là một ngôi đền Hindu. Không biết ngôi đền ở đây có gì thú vị. Đền này có tên là Kedareshwar, thờ thần Shiva. Bước qua khu cổng chính là một khoảng đất rộng lớn trải dài. Xa xa thì có thể nhìn thấy ngôi đền. Điều đầu tiên mình nhận ra là ở đây cũng có sân bóng. Và hội trẻ con cũng mê đá bóng y như ở Việt Nam vậy. Đúng là môn thể thao vua. Càng gần vào trong thì không khí càng trang nghiêm hơn và đông người dần với trang phục rất là đẹp. Cuối cùng mình cũng bước vào cổng đền chính. Dù không có ai ở đây nhìn mình, nhưng mà nói thật là bước vào bên trong vẫn có chút ngại ngần, kiểu cảm giác lạ lạ ấy. Chính giữa là một cái ngôi đền lớn theo kiến trúc Newa truyền thống của Nepal, thờ thần Shiva. Không biết hôm nay là ngày lễ gì, chỉ biết là mọi người ở đây phần lớn đều mặc trang phục truyền thống. Nữ giới thì thường là mặc sari rực rỡ, còn nam giới thì có người đội khăn truyền thống. Điều mình thấy thú vị nhất là cái nghi lễ đang tiến hành. Có 4 cây chuối xung quanh được nối với nhau bằng những cái dây cờ màu rất là rực rỡ. Phía dưới họ đốt lửa thiêng. Đây là một cái cách để thanh tẩy và gửi lời cầu nguyện đến các vị thần. Có một điểm đặc biệt là ở đền này có tới 2 chú bò thay vì chỉ có 1 như những cái ngôi đền mà mình từng thấy. Cả 2 chú bò đều hướng về phía thần Shiva. Đây là biểu tượng cho sự trung thành và phụng sự. Đằng phía sau là có bức tượng người sáng lập đền trong tư thế thiền định. Và từ đó có thể nhìn ra được hồ Phewa với một hàng dài các Shivalinga. Shivalinga nếu mà dịch đơn giản thì có thể hiểu đây là dấu hiệu của Shiva, là biểu tượng của năng lượng vũ trụ, là sự khởi đầu và cũng là kết thúc của mọi thứ. Hình trụ đứng Linga ấy, là tượng trưng cho ý thức thuần khiết, còn đế tròn ở bên dưới Yoni là biểu thị cho cái năng lượng sáng tạo. Đây là sự hợp nhất của Shiva và Shakti, của âm và dương. Đây là Linga lớn với rắn hổ mang quấn quanh. Và mỗi Linga thì đều có một rắn hổ mang như thế này. Đây không phải là một cái điều đáng sợ mà là một biểu tượng cho sự bảo hộ. Trong văn hóa Hindu, rắn hổ mang hay là Naga ấy, đại diện cho sự bất tử, khả năng tái sinh và năng lượng Kundalini đang thức tỉnh để bảo vệ cho trung tâm tâm linh. Chim bồ câu ở đây cũng rất nhiều, y chang như trên hồ Phewa vậy, và nó bay lượn tự do khắp khuôn viên luôn. Dù mình cũng không phải là người theo đạo Hindu, nhưng mà mình vẫn cảm nhận được cái sự bình an và thanh tịnh mà ngôi đền này mang lại. Có lẽ đây là cái ngôn ngữ chung của tâm linh chăng? Bây giờ thì cũng trễ rồi và mình sẽ cần chuẩn bị cho chuyến đi tối nay. Sáng mai bọn mình sẽ tới Kathmandu rất nhanh thôi, nên là sẽ cần mua bánh mì để ăn sáng cho tiện. Và bọn mình rẽ vào cái siêu thị này. Siêu thị ở đây cũng rất là đa dạng đồ. Tuy nhiên nhìn chung thì giá hơi đắt hơn bên mình một chút. Cơ mà thôi vẫn chấp nhận được. Trước khi chia tay thành phố này, mình muốn ăn thử thêm một cái món đặc sản ở đây xem sẽ như thế nào. Và trong lúc tìm kiếm thì mình tìm thấy một cái quán tên gọi là Local Sukuti. Nghe có vẻ rất là gần gũi nên là tìm ăn thử. Namaste, cái là Local Sukuti. Yeah. Thank you.
are you from? From Việt Nam. Ok. Phải rất là lòng vòng thì mình mới tìm được cái nhà hàng này. Nó nằm ở trên tầng 3 của một cái căn mà cũng không biết là như nào, gọi như là một cái căn tập thể ngày xưa của mình ấy. Thì giống kiểu mà mình hay tìm đồ ăn ở trong phố cổ, đi vào các cái ngõ sẽ có nhà bán ở trên các tầng ấy, thì nó sẽ đi vào hơi sâu một tí. Cũng may là nhà hàng này ở Nepal, chứ còn nếu mà ở Ấn Độ thì chắc mình cũng không dám đi lên đâu. Nhìn cái menu này thì mình cảm giác là người ta hay nhậu ở đây. Cũng có cả cơm rang nên là mình gọi thử. Và tất nhiên là gọi cái món đặc sản Sukuti. Trên review thì điểm khá là cao, nên là mình cũng hy vọng là mình sẽ ăn được cái món này ngon. Đây chính là món Sukuti, món thịt của họ. Họ có tương ớt bên cạnh để ăn kèm, với cả là một ít dưa chuột. Đây là tỏi. Thịt này chắc là thịt trâu khô, kiểu giống như thịt trâu gác bếp của mình ý. Có điều là vị khá là đậm đà với mùi khói, nhưng mà ăn khác lắm, mình cũng không biết tả kiểu gì. Mình cũng chén được gần hết cái đĩa này, với cả là tương ớt. Bọn mình đã kịp về tới khách sạn, chuẩn bị ra bến xe. Hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo với chặng cuối đầy thú vị ở Kathmandu nhé. Còn bây giờ thì cảm ơn và xin chào.